ngàn lời ca bao la hơn những cánh đồng, mênh mông hơn mặt biển đông, êm đềm hơn những dòng sông. Đau thương mây phủ chân trời khi ta lên Hồ Chí Minh, nghe lòng ơi với niềm vui. Hãy subscribe cho kênh HỒ CHÍ MINH để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
phong quê nhà là một người.